Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, Chủ nhật ngày 10 tháng 5 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin cập nhật và phân tích thị trường hồ tiêu mới nhất, với những nhận định chuyên sâu về xu hướng giá trong nước và thế giới. Thưa bà con, thị trường hồ tiêu trong nước những ngày cuối tuần tiếp tục duy trì trạng thái ổn định và giữ được đà tăng khá tích cực. Điểm đáng chú ý là mặt bằng giá hiện nay vẫn bám vững trên ngưỡng 140.000 đồng một ký, cho thấy lực đỡ của thị trường đang tương đối tốt. Khác với những giai đoạn tăng nóng trước đây, đợt tăng lần này diễn ra theo hướng chậm nhưng chắc, phản ánh sự cân bằng hơn giữa cung và cầu. Ở thời điểm hiện tại, lượng hàng trong dân không còn nhiều, trong khi nhu cầu gom hàng từ các doanh nghiệp xuất khẩu vẫn duy trì ổn định. Đây là yếu tố quan trọng giúp giá tiêu giữ được xu hướng đi lên trong nhiều ngày liên tiếp vừa qua. Theo đánh giá từ thị trường, sản lượng hồ tiêu năm nay giảm không chỉ tại Việt Nam mà còn ở nhiều quốc gia sản xuất lớn trên thế giới. Chính tình trạng mất mùa tại nhiều khu vực đã khiến nguồn cung toàn cầu trở nên hạn chế hơn so với các năm trước. Trong bối cảnh đó, thị trường đang hình thành tâm lý giữ hàng chờ giá cao hơn ở nhiều vùng trồng trọng điểm. Về xuất khẩu, giá tiêu của Việt Nam hiện vẫn duy trì trạng thái đi ngang trong khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Điều này cho thấy các doanh nghiệp đang theo dõi sát diễn biến thị trường quốc tế trước khi thiết lập mặt bằng giá mới. Trên thị trường thế giới, giá tiêu cuối tuần không có nhiều biến động mạnh. Tuy nhiên, mặt bằng giá chung vẫn duy trì ở mức cao, đặc biệt là thị trường Malaysia tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt xu hướng giá toàn cầu. Đây được xem là tín hiệu tích cực đối với thị trường hồ tiêu trong nước trong giai đoạn hiện nay. Xét về xu hướng ngắn hạn, nhiều khả năng giá tiêu sẽ tiếp tục nhích tăng khi bước sang tuần giao dịch mới. Tuy nhiên, đà tăng được dự báo sẽ diễn ra theo hướng từ từ và ổn định, thay vì tăng nóng đột biến. Đối với bà con nông dân, đây là giai đoạn cần theo dõi sát biến động cung cầu để có kế hoạch bán hàng phù hợp. Việc bán ra từng phần theo nhịp tăng của thị trường sẽ giúp tối ưu lợi nhuận và hạn chế rủi ro trong trường hợp giá có điều chỉnh bất ngờ. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu hiện nay vẫn đang vận động theo xu hướng tích cực, với nền giá ổn định và khả năng tăng thêm trong thời gian tới. Đây là cơ sở quan trọng để kỳ vọng thị trường sẽ tiếp tục duy trì vùng giá cao trong trung hạn. Thị trường trong nước ổn định, giữ đà tăng tốt. Nguồn cung giảm do mất mùa tại nhiều quốc gia sản xuất. Giá xuất khẩu Việt Nam tiếp tục đi ngang. Thị trường thế giới ổn định, Malaysia giữ mức giá cao. Triển vọng ngắn hạn tích cực, khả năng tăng thêm trong tuần mới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá tiêu xuất khẩu Việt Nam giữ nguyên. Tiêu đen 500G trên lít, 6.100 đô la Mỹ một tấn. Tiêu đen 550G trên lít, 6.200 đô la Mỹ một tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la Mỹ một tấn. Giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục đi ngang trong khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Giá tiêu thị trường thế giới giữ nguyên. Indonesia. Tiêu đen, 6.955 đô la Mỹ một tấn. Tiêu trắng, 9.164 đô la Mỹ một tấn. Brazil. Tiêu đen, 6.100 đô la Mỹ một tấn. Malaysia. Tiêu đen, 9.300 đô la Mỹ một tấn. Tiêu trắng, 12.200 đô la Mỹ một tấn. Thị trường thế giới ổn định, Malaysia tiếp tục duy trì vùng giá cao. Giá tiêu trong nước cập nhật sáng ngày 10 tháng 5 năm 2026. Đắk Lắk, 143.000 đến 144.500 đồng một ký. Đắk Nông, 142.000 đến 144.000 đồng một ký. Gia Lai, 141.000 đến 142.000 đồng một ký. Phú Yên, 141.000 đến 142.000 đồng một ký. Kon Tum, 141.000 đến 142.000 đồng một ký. Đồng Nai, 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Lâm Đồng, 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Bình Phước, 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Bình Dương, 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Phú Quốc, 140.000 đến 142.000 đồng một ký. Thị trường nội địa đang duy trì đà tăng theo hướng ổn định và bền vững, cho thấy lực nâng giá hiện nay đến từ nhu cầu thực tế thay vì các yếu tố đầu cơ ngắn hạn.
Nguồn cung suy giảm sau vụ thu hoạch được xem là yếu tố then chốt giúp mặt bằng giá tiếp tục được củng cố trong giai đoạn hiện nay. Hoạt động xuất khẩu của Việt Nam vẫn đang trong trạng thái tích lũy và quan sát, khi các doanh nghiệp giữ tâm lý thận trọng trước biến động của thị trường quốc tế. Trên thị trường thế giới, giá hồ tiêu tiếp tục neo ở vùng cao, trong đó Malaysia vẫn là quốc gia giữ vai trò dẫn dắt xu hướng giá toàn cầu. Với bối cảnh cung hạn chế và lực cầu duy trì ổn định, khả năng giá hồ tiêu tiếp tục nhích lên trong tuần giao dịch mới được đánh giá là kịch bản có xác suất cao. Bản tin giá hồ tiêu sáng ngày 10 tháng 5 năm 2026 của kênh Miệt vườn Tây Nam xin được khép lại tại đây. Cảm ơn bà con đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng kênh. Đừng quên đăng ký và theo dõi để cập nhật những thông tin thị trường mới nhất mỗi ngày. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.